cây sồi và cây sậy. Cây sồi ngày nọ rảnh rang, thấy cây sậy nhỏ hinh hoang mấy lời, cậu đủ lý để chơi một ván, kiện thiên nhiên tội án bất công. Nhìn xem thân cậu bé bồng, chim sâu vừa đậu đủ công quắn mình, gặp cơn gió vô tình phản phức, cậu đã siêu rạp đứt cuối sâu. Trong khi tôi ở đây lâu, tán cây lừng lững ngang đầu cáp ca, chặng đường chiếu ánh tà chưa thỏa, lại ngạo đùa bảo cả phong ba. Cậu thì một chút mưa xa cũng thành bão táp quét qua lạnh lòng, tôi thì một trận cuồng phong chỉ như gió thoảng đi rong nhẹ nhàng. Phải chi cậu được mang số hưởng mộc an nhàn dưới trướng soi tôi, tán tôi che phủ hết rồi, tùm che chở cả đời sậy lâu. Nếu được thế cậu đâu phải khổ, cứ hiên ngang chẳng sợ bão bùng. Nhưng mà cậu mọc lung tung những nơi quạnh quẻ mênh mông gió lùa, thiên nhiên quả thật biết đùa, bất công cậu quá chẳng chừa phần tôi. Sẽ khẩy nói mấy lời trìu mến, cảm ơn anh thương mến thân còng, nhưng xin chớ có bận lòng với tôi mấy trận cuồng phong xá dị. Dầu tôi phải nhu mì nương gió, nhưng thân mềm đâu có gãy ngang, như anh mới phải lo toan bao năm chống chọi bảo tràng gớm ghê. Thân dẫu thẳng không hề siêu quẹo, cứ chờ xem cuối nẻo thế nào. Sậy vừa mới dứt lời chào, trưng trời gió nổi mây bao mịt mù, cơn lốc dữ đến từ phương bắc, lần đầu tiên dày đặc gió mây. Sồi liền lấy thế gồng ngang, sự này theo gió lung lay nghiêng mình, cơn lốc dữ lao ùn xuống đất, lòng lộn vây nhổ bực gốc sồi, tán sồi văng thẳng tới trời, bỏ lại rễ sồi xuống cõi âm ti.